Some people think that museums should be enjoyable places to entertain people, while others believe that the purpose of museums is to educate. Discuss both views and give your own opinion. People have different views about the role and function of museums. In my opinion, museums can and should be both entertaining and educational. On the one hand, it can be argued that the main role of a museum is to entertain. Museums are tourist attractions, and their aim is to exhibit a collection of interesting objects that many people will want to see. The average visitor may become bored if he or she has to read or listen to too much educational content, so museums often put more of an emphasis on enjoyment rather than learning. This type of museum is designed to be visually spectacular, and may have interactive activities or even games as part of its exhibitions. On the other hand, some people argue that museums should focus on education. The aim of any exhibition should be to teach visitors something that they did not previously know. Usually this means that the history behind the museum's exhibits needs to be explained, and this can be done in various ways. Some museums employ professional guides to talk to their visitors, while other museums offer headsets so that visitors can listen to detailed commentary about the exhibition. In this way, museums can play an important role in teaching people about history, culture, science and many other aspects of life. In conclusion, it seems to me that a good museum should be able to offer an interesting, enjoyable and educational experience so that people can have fun and learn something at the same time. Một số người nghĩ rằng bảo tàng nên là nơi thú vị để giải trí cho mọi người, trong khi những người khác tin rằng mục đích của bảo tàng là để giáo dục. Thảo luận về cả hai quan điểm và đưa ra ý kiến của riêng bạn. Mọi người có quan điểm khác nhau về vai trò và chức năng của bảo tàng. Theo tôi, bảo tàng có thể và nên vừa mang tính giải trí, vừa mang tính giáo dục. Một mặt, có thể lập luận rằng vai trò chính của bảo tàng là giải trí. Bảo tàng là điểm thu hút khách du lịch và mục đích của họ là trưng bày một bộ sưu tập các vật thể thú vị mà nhiều người sẽ muốn xem. Khách truy cập trung bình có thể trở nên buồn chán nếu phải đọc hoặc nghe quá nhiều nội dung giáo dục. Vì vậy, các bảo tàng thường chú trọng vào việc thưởng thức hơn là học tập. Loại bảo tàng này được thiết kế để trực quan ngoạn mục và có thể có các hoạt động tương tác hoặc thậm chí các trò chơi như một phần của triển lãm. Mặt khác, một số người cho rằng bảo tàng nên tập trung vào giáo dục. Mục đích của bất kỳ triển lãm nào là để dạy cho khách tham quan một cái gì đó mà trước đây họ không biết. Thông thường, điều này có nghĩa là lịch sử đằng sau các cuộc triển lãm của bảo tàng cần được giải thích và điều này có thể được thực hiện theo nhiều cách khác nhau. Một số bảo tàng sử dụng hướng dẫn chuyên nghiệp để nói chuyện với khách của họ, trong khi các bảo tàng khác cung cấp tai nghe để khách có thể nghe bình luận chi tiết về triển lãm. Theo cách này, bảo tàng có thể đóng một vai trò quan trọng trong việc dạy mọi người về lịch sử, văn hóa, khoa học và nhiều khía cạnh khác của cuộc sống. Tóm lại, dường như với tôi rằng một bảo tàng tốt sẽ có thể cung cấp trải nghiệm thú vị, vui vẻ và mang tính giáo dục để mọi người có thể vui chơi và học hỏi một cái gì đó cùng một lúc. Several languages are in danger of extinction because they are spoken by very small numbers of people. Some people say that governments should spend public money on saving these languages, while others believe that it would be a waste of money. Discuss both these views and give your opinion. It is true that some minority languages may disappear in the near future. Although it can be argued that governments could save money by allowing this to happen, I believe that these languages should be protected and preserved. There are several reasons why saving minority languages could be seen as a waste of money. Firstly, if a language is only spoken by a small number of people, expensive education programs will be needed to make sure that more people learn it, and the state will have to pay for facilities, teachers and marketing. This money might be better spent on other public services. Secondly, it would be much cheaper and more efficient for countries to have just one language. Governments could cut all kinds of costs related to communicating with each minority group. Despite the above arguments,
I believe that governments should try to preserve languages that are less widely spoken. A language is much more than simply a means of communication. It has a vital connection with the cultural identity of the people who speak it. If a language disappears, a whole way of life will disappear with it, and we will lose the rich cultural diversity that makes societies more interesting. By spending money to protect minority languages, governments can also preserve traditions, customs and behaviors that are part of a country's history. In conclusion, it may save money in the short term if we allow minority languages to disappear, but in the long term this would have an extremely negative impact on our cultural heritage. Một số ngôn ngữ có nguy cơ tuyệt chủng vì chúng được nói bởi một số lượng rất nhỏ người. Một số người nói rằng các chính phủ nên dành tiền công để cứu các ngôn ngữ này, trong khi những người khác tin rằng đó sẽ là một sự lãng phí tiền bạc. Thảo luận về cả hai quan điểm này và đưa ra ý kiến của bạn. Đúng là một số ngôn ngữ thiểu số có thể biến mất trong tương lai gần, mặc dù có thể lập luận rằng các chính phủ có thể tiết kiệm tiền bằng cách cho phép điều này xảy ra. Tôi tin rằng những ngôn ngữ này cần được bảo vệ và bảo tồn. Có một số lý do tại sao cứu ngôn ngữ thiểu số có thể được coi là một sự lãng phí tiền bạc. Thứ nhất, nếu một ngôn ngữ chỉ được sử dụng bởi một số ít người, sẽ cần các chương trình giáo dục đắt tiền để đảm bảo rằng nhiều người học nó hơn, và nhà nước sẽ phải trả tiền cho các cơ sở, giáo viên và tiếp thị. Số tiền này có thể được chi tốt hơn cho các dịch vụ công cộng khác. Thứ hai, sẽ rẻ hơn nhiều và hiệu quả hơn đối với các quốc gia chỉ có một ngôn ngữ. Chính phủ có thể cắt giảm tất cả các loại chi phí liên quan đến giao tiếp với từng nhóm thiểu số. Bất chấp những lập luận trên, tôi tin rằng các chính phủ nên cố gắng bảo tồn các ngôn ngữ ít được sử dụng rộng rãi. Một ngôn ngữ không chỉ đơn giản là một phương tiện giao tiếp, nó có một kết nối quan trọng với bản sắc văn hóa của những người nói nó. Nếu một ngôn ngữ biến mất, toàn bộ cách sống sẽ biến mất cùng với nó, và chúng ta sẽ mất đi sự đa dạng văn hóa phong phú, khiến xã hội trở nên thú vị hơn. Bằng cách chi tiền để bảo vệ các ngôn ngữ thiểu số, chính phủ cũng có thể bảo tồn các truyền thống, phong tục và hành vi là một phần của lịch sử của một quốc gia. Tóm lại, nó có thể tiết kiệm tiền trong thời gian ngắn nếu chúng ta cho phép các ngôn ngữ thiểu số biến mất. Nhưng về lâu dài, điều này sẽ có tác động cực kỳ tiêu cực đến di sản văn hóa của chúng ta. Advances in science and technology have made great changes to lives of ordinary people, but artists such as musicians, painters and writers are still highly valued. What can the arts tell us about life that science and technology cannot? There is no doubt that the quality of our lives in the 21st century has been greatly improved by various scientific and technological advances. Despite this, the arts and humanities too still have much to teach us about ourselves and life in general. One area in which we can learn from the arts is that concepts such as beauty matter in and of themselves, whereas in the world of science and technology the only true measure is whether something works or not. This is a limited view of the world, and the arts differ in that they offer us an alternative and more spiritual outlook. For example, if we listen to Mozart we can learn about harmony and joy through the medium of music, or if even we read an author like P.G. Wodehouse we learn about the value of humor. These essential aspects of life are absent from the clinical world of science and technology. The other way in which artists can teach us more about life is that enjoying art encourages the habit of self-reflection. If you walk into an art gallery, attend a concert, or even just stay in to read a book, you will almost certainly begin to think about your inner values. For me, this is an invaluable lesson in life, because if we begin to reflect about ourselves, we begin not just to become more human, but also consider the lives of others too. So while science and technology may have made our physical lives more comfortable in the 21st century, it remains true that the arts and humanities are still absolutely necessary for ordinary people, as they promote a more spiritual and reflective view of life that is essential to our humanity.
Những tiến bộ trong khoa học và công nghệ đã tạo ra những thay đổi lớn đối với cuộc sống của người dân thường, nhưng các nghệ sĩ như nhạc sĩ, họa sĩ và nhà văn vẫn được đánh giá cao. Nghệ thuật có thể cho chúng ta biết gì về cuộc sống mà khoa học và công nghệ không thể. Không có nghi ngờ rằng chất lượng cuộc sống của chúng ta trong thế kỷ 21 đã được cải thiện rất nhiều bởi những tiến bộ khoa học và công nghệ khác nhau. Mặc dù vậy, nghệ thuật và nhân văn vẫn còn nhiều điều để dạy chúng ta về bản thân và cuộc sống nói chung. Một lĩnh vực mà chúng ta có thể học hỏi từ nghệ thuật là các khái niệm như cái đẹp trong và của chính chúng. Trong khi đó, trong thế giới của khoa học và công nghệ, biện pháp thực sự duy nhất là liệu có thứ gì đó hoạt động hay không. Đây là một cái nhìn hạn chế về thế giới và nghệ thuật khác biệt ở chỗ chúng cung cấp cho chúng ta một quan điểm thay thế và mang tính tâm linh hơn. Ví dụ nếu chúng ta nghe Mozart, chúng ta có thể tìm hiểu về sự hòa hợp và niềm vui thông qua âm nhạc, hoặc thậm chí nếu chúng ta đọc một tác giả như P.G. Wodehouse, chúng ta sẽ tìm hiểu về giá trị của sự hài hước. Những khía cạnh thiết yếu này của cuộc sống không có trong thế giới lâm sàng của khoa học và công nghệ. Một cách khác để các nghệ sĩ có thể dạy chúng ta nhiều hơn về cuộc sống là thưởng thức nghệ thuật, khuyến khích thói quen tự suy nghĩ. Nếu bạn bước vào một phòng trưng bày nghệ thuật, tham dự một buổi hòa nhạc hoặc thậm chí chỉ ở lại để đọc một cuốn sách, bạn gần như chắc chắn sẽ bắt đầu nghĩ về các giá trị bên trong của bạn. Đối với tôi, đây là một bài học vô giá trong cuộc sống, bởi vì nếu chúng ta bắt đầu suy ngẫm về bản thân, chúng ta bắt đầu không chỉ trở nên giống người hơn mà còn xem xét cả cuộc sống của người khác nữa. Vì vậy, trong khi khoa học và công nghệ có thể đã làm cho cuộc sống vật lý của chúng ta thoải mái hơn trong thế kỷ 21, sự thật là nghệ thuật và nhân văn vẫn hoàn toàn cần thiết cho người bình thường vì chúng thúc đẩy một cái nhìn tinh thần và phản ánh hơn về cuộc sống rất cần thiết cho nhân loại của chúng ta. In the past, lectures were the traditional method of teaching large numbers of students. Nowadays, new technology is increasingly being used to teach students. What are the advantages and disadvantages of this new approach? As we move into the 21st century, technology is affecting many different areas of life, and education is no exception. Indeed, in some institutions, traditional forms of education have been revolutionized by new technology to the extent that the lecture is no longer the main method of delivery. While there are a variety of benefits to this new approach, there are also significant drawbacks. Perhaps the greatest bonus of the introduction of technology is the flexibility it offers. This is evident in two different ways. Firstly, it is now no longer essential for students to be present in the lecture theater for their courses. This means that part-time courses for adults who are in employment and distance learning courses for people in other countries are now much more practical. Another area of flexibility is of course that the lecturer and tutor are able to use Moodles, interactive whiteboards and other tools to deliver their courses in a more stimulating way to large numbers of students. Not everything, however, about the introduction of this new technology into education is positive. One major problem is that not all students are comfortable with using technology, even if they are part of the digital native generation. This is a serious issue as they may suffer from their lack of technological skills. Another related issue is that education is a human activity and it works best with as much human interaction as possible. Impersonal technology cannot replace the human contact found in traditional face-to-face tutorials and seminars. As we have seen, there are major benefits to the introduction of technology into education, not least because it enables modern forms of education such as distance learning courses. This is balanced, however, by the fact that it can be too impersonal for some and disadvantages others for their lack of technological skills. Trong quá khứ, các bài giảng là phương pháp truyền thống để dạy số lượng lớn sinh viên. Ngày nay, công nghệ mới đang ngày càng được sử dụng để dạy học sinh.
những lợi thế và bất lợi của phương pháp mới này là gì? Khi chúng ta bước sang thế kỷ 21, công nghệ đang ảnh hưởng đến nhiều lĩnh vực khác nhau trong cuộc sống và giáo dục cũng không ngoại lệ. Thật vậy, trong một số tổ chức, các hình thức giáo dục truyền thống đã được cách mạng hóa bởi công nghệ mới đến mức bài giảng không còn là phương pháp phân phối chính. Mặc dù có nhiều lợi ích cho phương pháp mới này, nhưng cũng có những hạn chế đáng kể. Có lẽ phần thưởng lớn nhất của việc giới thiệu công nghệ là sự linh hoạt mà nó mang lại. Điều này là hiển nhiên theo hai cách khác nhau. Thứ nhất, bây giờ không còn cần thiết cho sinh viên có mặt trong giảng đường cho các khóa học của họ. Điều này có nghĩa là các khóa học bán thời gian cho người lớn đang có việc làm và các khóa học từ xa cho người dân ở các quốc gia khác giờ đây thực tế hơn nhiều. Tất nhiên, một lĩnh vực linh hoạt khác là giảng viên và trợ giảng có thể sử dụng Moodle, bảng trắng tương tác và các công cụ khác để cung cấp các khóa học của họ theo cách kích thích hơn cho số lượng lớn sinh viên. Tuy nhiên, không phải tất cả mọi thứ về việc đưa công nghệ mới này vào giáo dục đều tích cực. Một vấn đề lớn là không phải tất cả sinh viên đều cảm thấy thoải mái khi sử dụng công nghệ, ngay cả khi họ là một phần của thế hệ bản địa kỹ thuật số. Đây là một vấn đề nghiêm trọng vì họ có thể bị thiếu kỹ năng công nghệ. Một vấn đề khác có liên quan là giáo dục là một hoạt động của con người và nó hoạt động tốt nhất với càng nhiều tương tác của con người càng tốt. Công nghệ nhân cách không thể thay thế sự tiếp xúc của con người được tìm thấy trong các hướng dẫn và hội thảo trực tiếp truyền thống. Như chúng ta đã thấy, có những lợi ích lớn cho việc đưa công nghệ vào giáo dục, không chỉ bởi vì nó cho phép các hình thức giáo dục hiện đại như các khóa học đào tạo từ xa. Điều này được cân bằng, tuy nhiên, bởi thực tế là nó có thể quá vô lý đối với một số người và gây bất lợi cho những người khác vì thiếu kỹ năng công nghệ. Is it good for children to start using computers from an early age and spend long hours on them? Discuss the advantages and disadvantages. In recent years, children, like adults, have become increasingly exposed to computers. While some child psychologists have claimed that this is a good thing, others have claimed that it has an overwhelmingly detrimental impact on children. In this essay, I shall draw upon a number of studies in cognitive science and industrial psychology that reveal the positive and negative aspects of this phenomenon. To begin with, clearly there are reasons why computers do not allow children to develop long attention spans. This is because computers are packed with many supposedly child-friendly games that require minimal levels of concentration in order to be enjoyed. For example, a study by the New York Child Learning Association found that children who read from picture books were 50% less likely to get distracted than children who played educational computer games. Therefore, computers almost certainly have a negative impact on young children. However, since the world has become heavily reliant on computers, there are also clear advantages to exposing children to computers. This is because children with such exposure will stand a better chance of finding employment. For example, after being interviewed by Yale psychologists, over 70% of young office workers admitted that they had spent long hours on computers in their middle and late childhood years. Therefore, it is clear that computer exposure can be beneficial to children. In conclusion, there are advantages and disadvantages to early computer exposure. However, if, in the future, the quality of educational gaming is increased, there is good reason to believe that these negative consequences will fall entirely away. Có tốt cho trẻ em khi bắt đầu sử dụng máy tính từ khi còn nhỏ và dành nhiều giờ cho chúng. Thảo luận về những lợi thế và bất lợi.
Trong những năm gần đây, trẻ em giống như người lớn ngày càng tiếp xúc với máy tính, trong khi một số nhà tâm lý học trẻ em đã tuyên bố rằng đây là một điều tốt, những người khác đã tuyên bố rằng nó có tác động bất lợi quá lớn đối với trẻ em. Trong bài tiểu luận này, tôi sẽ rút ra một số nghiên cứu về khoa học nhận thức và tâm lý học công nghiệp cho thấy những khía cạnh tích cực và tiêu cực của hiện tượng này. Để bắt đầu, rõ ràng có những lý do tại sao máy tính không cho phép trẻ em phát triển các khoảng chú ý dài. Điều này là do máy tính được đóng gói với nhiều trò chơi được cho là thân thiện với trẻ em, đòi hỏi mức độ tập trung tối thiểu để được thưởng thức. Ví dụ, một nghiên cứu của Hiệp hội Học tập Trẻ Em New York cho thấy trẻ em đọc từ sách tranh có khả năng bị phân tâm thấp hơn 50% so với trẻ em chơi các trò chơi máy tính giáo dục. Do đó, máy tính gần như chắc chắn có tác động tiêu cực đến trẻ nhỏ. Tuy nhiên, vì thế giới đã trở nên phụ thuộc rất nhiều vào máy tính, nên cũng có những lợi thế rõ ràng khi cho trẻ em tiếp xúc với máy tính. Điều này là do trẻ em tiếp xúc như vậy sẽ có cơ hội tìm việc làm tốt hơn, chẳng hạn sau khi được các nhà tâm lý học Yale phỏng vấn, hơn 70% nhân viên văn phòng trẻ tuổi thừa nhận rằng họ đã dành nhiều giờ cho máy tính trong những năm trung niên và cuối tuổi thơ. Do đó, rõ ràng rằng tiếp xúc với máy tính có thể có lợi cho trẻ em. Tóm lại, có những lợi thế và bất lợi đối với việc tiếp xúc với máy tính sớm. Tuy nhiên, nếu trong tương lai, chất lượng chơi game giáo dục được tăng lên, có lý do chính đáng để tin rằng những hậu quả tiêu cực này sẽ hoàn toàn biến mất. Some parents buy their children a large number of toys to play with. What are the advantages and disadvantages for the child of having a large number of toys? It is true that many parents purchase a multitude of playthings for their offspring. Whether or not this is a good thing for the child is a moot point. On the face of it, the advantages seem most apparent, but could there be a downside to this phenomenon of devoted parenting as well? Most people would consider children who have many toys to be the fortunate ones. Interesting things to play with stimulate many positives in the young boy or girl, such as optimum brain development, hand-eye coordination and color recognition, apart from the simple joy of playing. Modern toys are designed to be educational as well as fun, and concerned parents carefully select products which might speed their child's acquisition of numbers or the alphabet. Is it possible that owning multiple toys could be in any way detrimental to a child? This is an unusual question, but there are some hidden pitfalls. For one, wealthy parents might spoil their son or daughter by showering her with toys, resulting in a negative effect on the child's character. For another, a growing child's concentration span may suffer if they are constantly surrounded by too many tempting objects, so that they become unable to focus on any one game for a decent length of time before being distracted. On the social side, older children may become targets of envy from classmates, if they are perceived as having far more possessions than their peers. Finally, the majority of toys today are made of plastic, which commonly contains the chemical BPA, proven to be dangerous for infants to suck on or ingest. It is clear then that this situation is not as straightforward as it first appears. It would seem that one of the many duties of parents is to make an informed choice about how many toys they buy for their young ones. Một số cha mẹ mua cho con của họ một số lượng lớn đồ chơi để chơi. Những lợi thế và bất lợi cho trẻ có một số lượng lớn đồ chơi là gì? Đúng là nhiều cha mẹ mua vô số trò chơi cho con cái của họ, có hay không? Đây là một điều tốt cho đứa trẻ, là một điểm tranh luận. Bề ngoài, những lợi thế có vẻ rõ ràng nhất, nhưng có thể có một nhược điểm của hiện tượng nuôi dạy con tận tụy này không?
Hầu hết mọi người sẽ coi những đứa trẻ có nhiều đồ chơi là những người may mắn. Những điều thú vị để chơi kích thích nhiều mặt tích cực ở cậu bé hoặc cô bé nhỏ, chẳng hạn như phát triển trí não tối ưu, phối hợp tay mắt và nhận biết màu sắc. Ngoài niềm vui chơi đơn giản, đồ chơi hiện đại được thiết kế để mang tính giáo dục cũng như vui chơi, và các bậc cha mẹ quan tâm lựa chọn cẩn thận các sản phẩm có thể tăng tốc độ biết số hoặc bảng chữ cái của con họ. Có thể việc sở hữu nhiều đồ chơi có thể gây bất lợi cho trẻ. Đây là một câu hỏi bất thường, nhưng có một số cạm bẫy tiềm ẩn. Đối với một người, cha mẹ giàu có thể làm hỏng con trai hoặc con gái của họ bằng cách tắm cho con bằng đồ chơi, dẫn đến ảnh hưởng tiêu cực đến tính cách của trẻ. Mặt khác, khoảng thời gian tập trung của một đứa trẻ đang phát triển có thể bị ảnh hưởng nếu chúng liên tục bị bao quanh bởi quá nhiều đối tượng hấp dẫn. Do đó, chúng không thể tập trung vào bất kỳ trò chơi nào trong một khoảng thời gian dài trước khi bị phân tâm. Về mặt xã hội, trẻ lớn hơn có thể trở thành mục tiêu ghen tị từ các bạn cùng lớp nếu chúng được coi là có nhiều tài sản hơn nhiều so với bạn bè cùng trang lứa. Cuối cùng, phần lớn đồ chơi ngày nay được làm bằng nhựa thường chứa BPA hóa học, được chứng minh là nguy hiểm cho trẻ sơ sinh khi ngậm hoặc ăn. Rõ ràng là tình huống này không đơn giản như ban đầu, dường như một trong nhiều nhiệm vụ của cha mẹ là đưa ra lựa chọn sáng suốt về việc họ mua bao nhiêu đồ chơi cho trẻ.